Sâu Ngủ xin chào các bạn. Nghe tên là các bạn biết rồi, sở thích của bạn ấy là chui vào trong kén để ngủ. Nhưng mà có phải bạn bé nào cũng như bạn Sâu Ngủ đâu. Ngày hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bố mẹ 4 câu chuyện về 4 nhân vật. Bạn nào cũng có những lý do riêng để thức khuya. Và các bố mẹ hãy thử nghe xem là bé nhà mình giống nhân vật nào, chuyện nào thì phù hợp với bé nhà mình nhé. Quyển đầu tiên mà mình muốn giới thiệu là Nụ hôn chúc ngủ ngon dành cho gấu mèo Chester, kể về một bạn gấu đáng yêu không ngủ được bởi vì sợ nắng. Khi ở trong nhà nhìn thấy bóng nắng, bạn ấy tưởng tượng ra đủ thứ. Nào là nhện, nào là cá sấu, nào là gấu khổng lồ đói khát. Lúc đầu mình cũng rất ngạc nhiên, tại sao lại sợ nắng nhỉ? Khi tìm hiểu thì mình mới biết là gấu mèo là loài động vật thức đêm ngủ ngày. Vì thế trong khi con người sợ bóng tối thì loài gấu mèo không thích ánh sáng một chút nào cả. Sau khi đọc xong câu chuyện này cho các bé, bố mẹ có thể hỏi bé là thế con có sợ nắng giống như bạn Chester không? Và khi bé bảo không thì bố mẹ có thể giải thích thêm một chút là nỗi sợ chủ yếu là do sự tưởng tượng. Khi chúng ta không quen thuộc với cái gì thì chúng ta sẽ có xu hướng sợ cái ấy. Chính vì bạn Chester chỉ thức đêm thôi, thế nên là bạn ấy hay tưởng tượng ra đủ thứ ở trong ánh nắng. Vì thế sau này khi con cảm thấy sợ bóng tối, con hãy nhớ đến bạn Chester nhé. Bạn Chester là thích bóng tối lắm đấy. Và có một lưu ý nhỏ cho các bố mẹ là mặc dù trên truyện ghi là dành cho bé từ 0 đến 3 tuổi, nhưng mà mình thấy các bé 5-6 tuổi cũng rất thích câu chuyện này. Vì thế cũng không cần thiết phải thực hiện hoàn toàn theo những cái hướng dẫn về độ tuổi trên quyển sách đâu nhé. Quyển tiếp theo là Đừng để bồ câu thức khuya. Bản mà mình đang có ở đây là bản tiếng Anh, nhưng mà quyển này cũng đã được dịch ra tiếng Việt rồi đấy. Mình thấy đây là một quyển rất hay, rất sáng tạo, phù hợp với những bố mẹ mà các con đưa ra hàng tá lý do mỗi tối không muốn đi ngủ. Thế nhưng mà để đọc được quyển này thì cần có một chút mẹo. Mình có lên mạng và xem một số nhận xét thì thấy có bạn nói là quyển này hơi khó đọc, hơi khó hiểu. Có bạn thì nói là cảm giác như quyển này thiếu một nhân vật nào đó. Đúng là nếu mà bạn nào chưa quen với sách tương tác thì sẽ có cảm nhận như vậy khi cầm quyển này. Bởi vì trong sách tương tác thì người đọc chính là một nhân vật. Chúng mình sẽ cùng đọc một phần của câu chuyện để xem sách tương tác thì có gì khác nhé. Đây là trang đầu tiên của quyển truyện. Các bạn sẽ thấy một nhân vật nói là: ồ may quá, bạn đây rồi. Trời thì khuya rồi và mình thì muốn đi đánh răng. Bạn có thể giúp mình một việc được không? Đừng để cho bồ câu thức khuya. Cảm ơn bạn rất nhiều. Và sau khi đọc đến phần này, để giúp cho các bé chú ý hơn cũng như hiểu rõ mình sẽ là một phần của câu chuyện, bố mẹ có thể hỏi bé là: bé ơi, bạn ấy bận việc và nhờ con trông giúp bạn bồ câu, không để cho bồ câu đi ngủ muộn. Con có thể giúp được bạn ấy không? Và sau khi bé đồng ý thì bố mẹ có thể nhấn mạnh thêm là: con nhớ nhé, dù cho bồ câu đưa ra bất cứ lý do gì, chúng mình cũng không nhượng bộ nhé. Xong đoạn chuẩn bị, chúng ta sẽ cho bé gặp bạn bồ câu. Đầu tiên, tớ chẳng mệt một chút nào. Thậm chí bây giờ tớ còn muốn đi dự tiệc hot dog cơ ấy. Và sau khi đọc xong phần này, bố mẹ có thể quay ra hỏi bé là: bé ơi, bây giờ đến giờ đi ngủ rồi mà bạn bồ câu muốn đi dự tiệc hot dog thì bé có đồng ý không? Tất nhiên là các bạn biết bé sẽ trả lời như thế nào rồi đấy. Sau khi bé trả lời không, chúng ta sẽ đọc là: bạn bồ câu nói là: bạn nói gì cơ? Không à? Tớ nghe thấy có một chương trình TV rất hay tối nay về các loài chim đấy. Nó sẽ rất hữu ích đấy. Và các bạn có thể tiếp tục quay ra hỏi bé là: bé ơi, bây giờ đến giờ đi ngủ mà bồ câu muốn xem TV, bé có đồng ý không? Và sau khi bé nói không thì các bạn có thể tiếp tục đọc: thế chỉ xem 5 phút thì sao? 5 phút thì có gì mà to tát đâu. Và cứ tiếp tục như thế. Sẽ có rất nhiều lý do mà bạn bồ câu đưa ra và bé cũng sẽ tiếp tục phải kiên quyết nói không. Và nếu như bố mẹ tò mò xem kết quả cuối cùng như thế nào, để mình dở đến trang cuối nhé. Đây, đến tận đoạn cuối cùng, bạn bồ câu bạn vẫn còn ngoan cố. Mắt thì như thế này rồi mà vẫn: đâu, tớ có ngáp đâu. Bạn sẽ không thể nghe được một tiếng ngáp nào nữa từ tớ đâu. Và cuối cùng bạn ấy đã ngủ say. Và nhân vật ở đầu truyện đã quay lại: ồ, giỏi quá, cảm ơn bạn rất nhiều. Đó là phần kết thúc của câu chuyện. Hình như nó còn 1-2 trang sau đó, nhưng mà chắc là các bạn sẽ tự tìm hiểu nhé. Và hy vọng là các bé nhà bạn sẽ thích bạn bồ câu láu cá này. Còn đây là 2 quyển truyện dành cho những bạn thích câu chuyện nhẹ nhàng, không quá kịch tính. 2 quyển này cũng rất phù hợp với những bố mẹ mà sau một ngày làm việc mệt mỏi muốn đọc những câu chuyện đơn giản cho con, không yêu cầu tương tác hay tham gia quá nhiều. Trong chuyện Bé ơi ngủ ngoan có một bạn nhím con. Mẹ bạn ấy bận việc vắng nhà nên khuya rồi mà bạn ấy không ngủ được.
Bạn ấy kéo rèm ra ngắm lên bầu trời và tưởng tượng mặt trăng cùng các ngôi sao đang chơi trốn tìm. Bạn ấy còn tưởng tượng là mọi người đang hát những bài hát ru mà mẹ bạn ấy vẫn ru cho bạn ấy hàng ngày. Sau đó bạn ấy lẩm nhẩm hát theo và từ từ chìm vào giấc ngủ. Còn đối với chuột Tít thì đây là câu chuyện kể về một buổi tối của Tít, từ lúc ăn xong, đánh răng, thay quần áo, đọc truyện, uống sữa và ti tỉ những thứ Tít nghĩ ra để không phải đi ngủ. Trong chuyện mẹ Tít cũng giải thích cho Tít tại sao mình cần đi ngủ. Vì thế sau khi đọc xong câu chuyện này, các bạn cũng không cần phải giải thích cho bé là tại sao mình phải đi ngủ nữa. Chỉ việc hôn tạm biệt, tắt đèn chúc ngủ ngon và các bạn có thể nghỉ ngơi được rồi. Cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Hy vọng các bạn tìm thấy sách hay để đọc cùng với bé. Ngày hôm nay ở Vancouver, không khí Giáng sinh đã tràn ngập khắp nơi. Sau khi trang trí xong cây thông Noel và làm nhà bánh gừng, nhất định mình sẽ tìm những quyển sách đáng yêu về Giáng sinh cũng như ông già Noel để giới thiệu với các bạn. Các bạn nhớ đăng ký kênh và bật nhận thông báo khi có video mới nhé. Tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại!